cô, dạ em xin cô nói lại cái phần đó bằng tiếng Anh cho các em trẻ hiểu thêm được không cô? Cảm ơn cô. So I talk about four principles when you first graduate and start working professionally, for example. There are four things that would help you stand out from your peers immediately. First and foremost is, of course, your performance, right? Your work, your aptitude, whatever that you're trained to do. You have to do your best. You have to have a good work ethics. You work tirelessly. You constantly try to improve your skills and acquire new knowledge so that you become more and more valuable to the organization that you're in. Okay, so that's first. The second part is your appearance. Dress properly. I'm not talking about dressing expensively or stylishly, but it's very important that you dress properly when you're at work, because people judge you based on your appearance, especially if they don't know you well. That's all they get based on, your appearance. In this case, dressing code is very important in Western societies, in the workplace. And most people would advise that you dress up, not even your level, let alone dressing down. It's a big no-no. Do not dress down, okay? So that's the second part. The third part is your communication skills. In Western society, fair or unfair, people judge, most of us, judge our performance based on our communication skills. So make sure that you continue to improve your communication skills. I'm talking about writing skills as well as presentation, briefing, talking in front of a group, in front of a meeting. Okay? The better you are at your communication skills, the better chance you're going to get in terms of promotion. Like I said, it's unfair, but I've seen in my career a lot of able scientists and engineers who did not get promoted because they are poor communicators. The fourth, of course, is your work ethics, right? Regardless of what skills you have, how good you are in your profession, in your profession, but if you don't have the right ethics, the right morale, if you're only looking for yourself, looking out for number one, people will see through that. People will see that very quickly, and then you're not going to get anywhere, because you have to be a team player. Be a team player. Work for the team, for the organization. They're paying you. Or if you're serving the community, serving the country in government jobs, whatever, serve the organization. Do not just look out for yourself. So that's about the work ethics. So those are the four basic principles that will help you stand out. Then I make the point that when you first start out in your career, of course, mainly your success will mainly depend on your own abilities, your trade, your profession. But as you start moving up in your career, and all of a sudden, you start getting, you're given responsibility to lead a team, a group, a branch, a division, right? So now, guess what? Your success no longer depends on just your own ability. But at that point, your success also depends on other people's success, the people who are working for you. Your team has to be successful. Every single person on your team has to be successful before you could be successful. So take good care of your people. Like I said, take good care of your people, then they will take care of the work for you. They have to feel that they have your support as their leader. So the skill of empathy is very important, because when you in a leadership position, a lot of time you have to resolve conflicts. You have to balance the priorities of the mission, getting the work done, versus the needs of the members on your team. Okay? So seek to understand before seeking to be understood is a very important principle. I talk about the fact that when I was in Sydney on Tuesday, a student from the BSA asked me, how could I make my parents understand me more? I'm having problem communicating with my parents. They don't seem to understand me very well. And my answer is, the best way to get somebody to understand you is to seek
understanding them first. It's human nature. You know, psychologists say that the need to be understood is so strong for us humans that it's like oxygen to our soul. So when you seek to understand others first, you're giving them the best gift of goodwill. Once they feel that they are understood by you, there will be, chances are they will be more than willing to listen and finally hear and understand you. So that's some of the things that I would like to share. And again, remember the word EI, emotional intelligence. There are a lot of books or materials written about it. And emotional intelligence is not taught in school. You know, when we go to school, we taught about skills, you know. Again, it's the IQ that people pay attention to at first in order to enter school, in order to enter universities, in order to get a diploma. But when you get into leadership position, or even before you get in order to get into leadership position, what will stand you out in addition to just your trade or your profession is your emotional intelligence. And what does that mean? It means the ability to understand yourself, motivate yourself, and the ability to understand and motivate others, interact with them in a way to bring the best out of them. That's emotional intelligence. Thank you. Nêu câu hỏi. Hello cô Ánh, con tên là Bích hoặc là Celia. Câu hỏi của con là ở Úc đây có rất nhiều tuổi trẻ Việt Nam và họ có thể sinh ở đây hoặc là họ qua đây khoảng 10-15 tuổi. Nhiều tuổi trẻ trong nhóm đó không có biết nói tiếng Việt hoặc là họ không có muốn liên hệ về cái cộng đồng người Việt, những cái việc mà nhân quyền ở Việt Nam. Con có thể nói những cái lời tips cho những tuổi trẻ ở đây mà có muốn khuyên những cái người bạn hoặc là những cái người khác trong cộng đồng về cái cách nào mà sẽ họ có thể care về cái vấn đề của người Việt Nam ở nước Việt Nam á. Cảm ơn em. Great question. Và lần nữa xin mời tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn góp ý. Tôi xin trả lời biết như thế này, là với kinh nghiệm riêng của tôi, tại vì ngày xưa thì tôi cũng bằng tuổi em, và thật ra nhiều khi đó, khi mà mình lớn lên, mình 17, 18, 20 tuổi đó, không phải tất cả chúng ai tự nhiên sinh ra cũng yêu nước, không phải chúng ta tự nhiên sinh ra là quan tâm về dân tộc hay là về đất nước hay là những vấn đề mà đối với mình nó quá cao xa lúc đó. Khi mình còn trẻ thì mình chỉ lo chuyện học, rồi lo những cái chuyện mà nó cần riêng với đời sống của mình. Thành ra người trẻ nói chung là thường là hơi ích kỷ hơn những người lớn là như vậy. Đó là trời sinh ra như thế. Nhưng mà nhiều khi đó nó khởi đầu một cách rất là giản dị, là vì bạn của mình rủ mình. Như trong trường hợp của tôi là một ngày kia, lúc đó tôi mới vào đại học được chừng 1-2 tháng rồi đó, thì có một anh bạn đến anh rủ tôi, anh bảo là: ê anh ơi, có một cái nhóm mấy anh chị sinh viên họ ra một tờ báo tranh đấu chống cộng tên là Hành Động, mà không có người để đánh máy, tại vì ngày đó không có computer như bây giờ, mà nhất là sinh viên thì với lại thanh niên đi làm thì nghèo lắm, tại vì toàn là những người tị nạn mới sang, thành ra đâu có tiền để mà mua word processor hay là gì, thành ra phải đánh máy bằng tay. Thì cái anh bạn nó chỉ nói là anh đánh máy giỏi lắm, anh tới dùm mấy anh chị ra đi. Thì tôi chỉ đến để đánh máy, nhưng mà đánh máy những cái bài toàn là những cái bài viết về quê hương, về dân tộc, về đường lối chống cộng. Rồi gặp với mấy anh chị đó, thật ra đó là nơi mà tôi gặp anh Thọ chồng tôi bây giờ. Thì thành ra nó từ từ nó lôi kéo, trong khi bước đầu chỉ là đến đánh máy dùm thôi, đúng không? Xong rồi từ từ mình hiểu ra là mấy anh chị đã làm chuyện gì và tại sao họ lại bỏ thì giờ, bỏ tiền bạc, bỏ công sức, bỏ học, bỏ hành. Nhiều khi thi đến nơi rồi mà cũng phải giá mà ngồi mà đánh máy, hay là làm những cái chuyện như là đi biểu tình trước tòa đại sứ Mã Lai để phản đối họ kéo thuyền nhân ra biển. Chúng tôi là mà ngày đó là ngày đầu tiên khi mà tôi đi biểu tình thì phải xin bố mẹ, nhưng tự nhiên mình đâu có biết, nhờ những người bạn đó lôi cuốn thì mình mới biết tới trước tòa đại sứ Mã Lai biểu tình hay là tuyệt thực để phản đối hải tặc Thái Lan chẳng hạn. Thì đó là những cái
những cái sinh hoạt mà từ từ khi mình vào rồi thì mình mới biết, rồi mình mới vào sâu hơn nữa. Thành ra ở cương vị của những người như em chẳng hạn, nếu mà em biết những người bạn Việt Nam họ mới sang, họ không có, họ ngại, hoặc là họ cũng không biết làm thế nào để mà tìm hiểu thêm về đời sống xã hội tự do như thế này, thì có thể em là những người nên đến giúp họ, nên rủ họ, nên hỏi là bạn mới Việt Nam sang có cần gì không, có cần tôi giúp gì không. Nhiều khi lúc đầu mình giúp người ta cái đã, mình giúp người ta những cái nhu cầu mà người ta đang cần thiết, giấy tờ hay gì đó, rồi nhân đó mình có thể rủ người ta là tuần sau nhà tụi này có một cái buổi sinh hoạt của hội sinh viên, chị bồ tới chơi đi, phải không? Mình giúp người ta trước, rồi sau đó mình rủ người ta đến tham gia những cái sinh hoạt của mình. Thì đó cũng là một cách để mà bắt đầu giúp cho họ có một cái ý niệm về cái cộng đồng Việt Nam ở đây. Không biết là các anh chị hay là có ai muốn có cái gì không? Một cái phần khác của câu hỏi của Bích là làm cách nào để mình inspire họ, để thuyết phục họ tham gia và có những cái tư tưởng muốn giúp đỡ người Việt, cái dân tộc Việt. Thì đó là một những cái vấn đề mà ảnh và chúng tôi đã từng làm mấy năm nay, là cái mục tiêu của chúng ta, và chúng tôi kêu gọi là của các cộng đồng của Việt Nam ở khắp thế giới là thực hiện cái công tác cấp thiết đó, là mình gây cho các em, các cháu có một cái niềm hãnh diện về cái gốc gác của mình, cái niềm hãnh diện của người Việt Nam là người Việt Nam. Thì cái lý do rất là giản dị, là nếu các em có cái niềm hãnh diện về cái bản thân mình và cái gốc gác của mình, thì các em mới nghĩ đến đồng bào của mình. Và tôi xin nhấn mạnh là nghĩ đến đồng bào của mình, không phải là nghĩ đến cái nước Việt Nam mà dưới chế độ cộng sản, mà là đồng bào của mình. Là cái điểm quan trọng như vậy. Thành ra cái công tác cấp thiết của mình, của chúng ta là làm sao giúp các em có được cái niềm tự hào dân tộc, và các bậc phụ huynh và các bậc người lớn hướng dẫn các cháu, các em tìm về nguồn bằng những nhiều hình thức khác nhau, bằng sinh hoạt văn hóa, hoặc là bằng đọc sách vở, những cái nghiên cứu mới về nhân chủng học, về văn minh cổ, về lịch sử của Việt Nam, và cái phong tục tập quán của người Việt Nam nó khác nhau giữa những cái của người Việt mình như thế nào và người Tàu như thế nào, tại sao lại có những điểm tương đồng và sao có những điểm khác biệt. Và những cái lý do đó là những cái có một cái dịp nào đó thì chúng tôi sẽ đi sâu hơn vào những cái đề tài đó. Nhưng mà bây giờ thì xin để cơ hội cho có những câu hỏi khác. Thưa chú có thể trả lời bằng tiếng Anh được không ạ? Can you please repeat your answer in English, please? Sorry. The one important aspect of the question, big question, is to how you inspire the young Vietnamese to engage in community services, or to have affection about their own people in Vietnam. One of the thing that we're trying to do is going around the world talking to people, and especially to young folks, is to help them understand Vietnamese better, their root, their heritage, and try to bring the pride back to the Vietnamese pride to them. And as far as they have the pride of their own heritage, their own race, automatically they will have affection about their own people and their own race, and they're thinking about helping the Vietnamese in Vietnam have better life, better freedom, several human rights. And to us, that's the most urgent responsibility of the Vietnamese community, and we are encouraging everybody to participate and help to make it happen.
Ở dưới đây có một câu hỏi. I can see the two hands over there. There's just one question down here. We'll take this question first and we'll come back to you, Kat. Ở dưới đây có một quý vị 75 tuổi trẻ muốn có câu hỏi với cô Dương Nguyệt Ánh. Dạ, trước khi thì anh xin mời những anh chị mà không có chỗ ngồi đang đứng ngoài đó, ở trong này còn chỗ là chuyện thứ nhất, mà nếu không thì nếu mà anh chị không ngại thì có thể ngồi ở bục này còn hơn là phải đứng ở ngoài như vậy quá lâu. Xin mời các anh chị vào đây. Xin cảm ơn ban tổ chức. Coi tôi là một người trẻ, mình chỉ có 75 tuổi, Dạ, dân thôi. Yeah. Cho nên mới cho phép tôi có ý kiến. Xin nói là nước Úc rất là cảm ơn chị Nguyệt Ánh, Dương Nguyệt Ánh đã bỏ biết bao nhiêu thì giờ công sức mà tới các nơi trên thế giới để mà vận động cho người trẻ có thêm một cái tình yêu nước nồng nàn. Báo chí ca ngợi chị Ánh mà tôi rất là thích một cái câu như thế này: we all owe the American government, but she pay back more than she owed. Yeah. Mình có cái mục tiêu ở trên cao, cái mục tiêu là một nước Việt Nam tự do, độc lập, thoát khỏi cái sự kìm kẹp của người Anh ở miền Bắc, ở phương Bắc. Mình có cái mục tiêu đó, nhưng mà cái người thì đi hướng này, người thì đi hướng khác, bên Đông bên Tây, thì bên nào cũng có thể đạt tới cái mục đích sau cùng thôi. Thì tôi xin hỏi chị như thế này: cách đây chừng 3-4 tháng thì tôi có đọc một cái tờ báo bằng tiếng Anh ở trong The Australian, viết bằng tiếng Anh mà cái trang lớn ở bên trong, nguyên một trang đầy luôn, có một người con gái, một em gái Tàu 11 tuổi, nguyên một trang luôn. Australian nó đăng cái tờ đó, viết cho ông Tony Abbott, người thủ tướng Anh, mà viết như thế này: cháu mong muốn là nước Tàu và nước Úc hợp tác với nhau, làm sao cho nước Tàu theo cái gương của nước Úc, và làm sao cho người dân Tàu được có tự do, độc lập và có hãnh diện về người Tàu. Mà cái nguyên một cái bài đó tôi rất là cảm động, cho nên á, mình phải suy nghĩ lại là tôi không biết là cái lối mà chửi rủa mà chống cộng một cách gai gắt và cái lối mềm mỏng như là cái cô gái đó đó, thì cái nào hay hơn? Mình cái mục tiêu của mình là mục tiêu, mình biết được mục tiêu của mình rồi, nhưng mà mình chửi nhiều mà mình không có làm gì. Trong khi đó, nếu mà mình muốn cho có cái sự hợp tác, là cái chính phủ Giang Trạch Dân hay là chính phủ gì mới nè, nếu mà hợp tác với lại chính phủ Mỹ hay là chính phủ Úc mà làm cho cái nước Tàu nó hùng mạnh lên, dân Tàu nó hãnh diện lên, thì cũng là một cái mục tiêu rất tốt. Chúng ta không có mong mỏi là sau một đêm, qua một đêm trắng đen đổ thành trắng, chúng ta không mong mỏi đó. Cho nên tôi rất mong muốn và hãnh diện là nhiều người Việt Nam mà qua bên đây du học, những người đó, chính những em đó là sẽ là những cái động thái mà làm cho nước Việt Nam thay đổi trong tương lai rất gần. Xin cảm ơn. Could you mind summarizing the question before your answer, please? I think the gentleman was advocating for working or trying to reform, and he's talking about China, but maybe he's implying about Vietnam as well. But his point is maybe we should advocate changing a system such as the Chinese system or communist China. And I guess he's implying the same thing about Vietnam, changing gradually rather than a revolution. Thưa xin trả lời như thế này.
rất nhiều người trong cộng đồng cũng có những cái khuynh hướng khác nhau, có những khuynh hướng nói là bây giờ mình nên hòa hợp hòa giải với chính quyền cộng sản và thay đổi đất nước Việt Nam từ dưới lên trên qua cách là ảnh hưởng những người trẻ. Và có những người như cá nhân của anh chẳng hạn, thì anh không bao giờ chủ trương hòa hợp hòa giải với cộng sản hết. Anh không bao giờ nghĩ là chuyện đó có thể. Anh không bao giờ nghĩ là chuyện đó có thể thực hiện được. Không phải là vì mình thành kiến, mà có lẽ là vì mình học lịch sử thôi. Mình nhìn cái quá trình của Đảng Cộng sản và những nước Cộng sản không bao giờ có chuyện hòa hợp hòa giải cả. Người Cộng sản bao giờ cũng dụ mình, cũng nói là mình phải nên hòa hợp hòa giải với họ, mình cần phải tha thứ, mình cần phải quên quá khứ. Nhưng người Cộng sản không bao giờ quên quá khứ, họ không bao giờ tha thứ cho mình cả. Nếu mà họ có ý định thực sự hòa hợp hòa giải thì sau năm 1975, khi đất nước đã thống nhất dưới tay người Cộng sản, đó là cơ hội bằng vàng để xây dựng đất nước và hòa hợp giải. Họ có làm không? Hay là họ... Và ngày nay thay vì xây dựng đất nước thì Đảng Cộng sản đang làm gì? Họ đang củng cố cái quyền lợi cho riêng đảng của họ bằng cách cam tâm bán nước. Như thế làm sao có thể hòa hợp hòa giải được? Chừng nào mà Đảng Cộng sản Việt Nam còn giữ định cái ý định bán nước để củng cố cho quyền lợi cá nhân của đảng, chừng nào mà Đảng Cộng sản Việt Nam còn làm những cái việc như là một thực dân đỏ, như là một cái chế độ thực dân ngoại xâm, bóc lột dân tộc Việt Nam, bóc lột người dân tận xương tận tủy để nuôi dưỡng cho cái Đảng Cộng sản không thôi. Chừng nào mà họ chưa có một cái ý định nào để xây dựng đất nước, và chừng nào họ không cho người dân Việt Nam cái quyền tự do căn bản nhất, cái quyền được tự do mưu tìm hạnh phúc, chừng nào mà họ còn đàn áp nhân quyền, thì chừng đó không có lý do gì cho người Việt hải ngoại hòa hợp hay là hòa giải với Đảng Cộng sản Việt Nam cả. Yes. Please also have your response in English, please. So my answer is no compromise. I do not compromise with the communist government because I know that they don't want to compromise with us. They always say these things, but if we watch their actions, after 1975, when they had the golden opportunity, because now they have the entire country under their ruling, if they really had the real will to build a country, there's that opportunity. But remember what Lê Duẩn said? He said that, oh, we're fighting for China, for Russia, for the communist bloc. So he admittedly, openly saying that he's more than willing to let 4 million, 3 million, millions of Vietnamese youth die in various wars, and the war after 75 with Cambodia, for example, that's one example, right? Because he's doing all of this for the communist bloc. So how could we, the Vietnamese, the free Vietnamese abroad, could even contemplate helping them? And again, when they said, oh, let's shake hands, are they really shaking hands? What happened to the millions of people in the so-called re-education camps that turn out to be prisons? Is that their gesture? And then today, what are they doing? They're selling Vietnam free. They're giving Vietnam free to China. For what? To sustain the power. So until they're willing to build the country, until they're willing to have multi-party systems, until they're willing to give the 90 million people in Vietnam the most basic human rights, real freedom, real democracy, there's no reason for us to talk to them. There's no reason for us to make any concession with them, because let's face it, right now they have no will and they have no need. Let's face it, they have no need to talk to us because they are in power right now. They see no necessity to make any concession with the Vietnamese abroad. And we are sending billions to Vietnam, right? What's the reason for them to make any concession with us?
Katrina. I was just wondering, I agree that we have to sort of teach the truth and these thoughts to the youth in Vietnam, but would there be any negative consequences as a result of that? If you look at Japan, its structure of society is very rigid and they've completely rewritten history textbooks. They come here, they get the taste of freedom, but then when they go back, they sort of go into a shell, particularly the young people who learn different views, different thoughts, which are shunned by society. And so that's why they have the hikikomori phenomenon, where so many young people just do not leave their bedrooms because they are afraid of society sort of shunning them and thinking that they're different. So is that something we have to consider when teaching new thoughts and values such as what we're talking about today? It has to do with the pride of being Vietnamese. You know, like I said, if they have good understanding of the Vietnamese history and see how we did it more than once, you know, twice, 3 times, 4 times in our own long history, then that's where the inspiration comes from. That's where the courage comes from. And you're right, you know, revolution is not easy. There will be times when people are afraid, and most people are afraid for their family, for their own safety. They might be dictatorial, anti-government in their mind, but they don't have the courage to show, to demonstrate. But if you look at world history, not just even Vietnam history, all the revolutions in the world start by youth, by young people. They have the most courage, they have the most innovation, they're most innovative, they are the most courageous. And so that's what we are trying to count on. We would be impractical to expect 90 million, all the 90 million people in Vietnam to adopt that or even have the courage to speak up their mind. But we could hope, and we only hope, and we think that it would be possible with just a few courageous leaders who stood up, like many have done in Vietnam, in other countries as well. It is hard, but it is possible. Just look at world history, right? Thank you.